Hello, 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện một vài cái bài kiểm thử liên quan đến kỹ năng của các sĩ quan và việc học tập kỹ năng đó dành cho các đơn vị khác nhau như thế nào, thông qua một vài cái câu hỏi xuất hiện ở trong cái video clip gần nhất liên quan đến tài khoản máu 99 của S40. Ok. Rồi, đó chính là cái video clip này. Là sau khi mình công bố cái video clip này lên và show cho các bạn xem về cái phần setup đội hình liên quan đến các đơn vị pháo binh, thì đã có khá là nhiều bạn nhắn tin cho mình về việc tại sao cái tài khoản này lại lựa chọn một cái kỹ năng đặc biệt của các đơn vị xe tăng cho các đơn vị pháo để học tập. Cụ thể, nếu như các bạn quan sát kỹ thì chúng ta sẽ thấy cái cô nàng Madame Vidicta bắt cặp với lãng khách tương lai dành cho đơn vị pháo của Liên minh Tự do đang học tập một kỹ năng mà nếu như ai quen thuộc cái bộ kỹ năng này thì có thể dễ dàng nhận ra ngay. Và tại sao lại một kỹ năng như vậy lại được học cho một đơn vị pháo? Thì thông qua video clip này mình sẽ giải thích cho các bạn thông qua các cái bài kiểm thử để các bạn hiểu rõ hơn. Và phần cuối của video clip mình sẽ nhắc lại cái việc lựa chọn kỹ năng làm sao cho nó hợp lý, và tự các bạn cũng sẽ có được những kinh nghiệm, những bài học và kiến thức để mình tự lựa chọn các kỹ năng sau này nếu như có các sĩ quan mới nhé. Đây, ở bài kiểm thử này mình sẽ thực hiện 3 lượt. Lượt thứ nhất là mình sẽ thực hiện với những sĩ quan mà không học tập kỹ năng, bao gồm là 2 sĩ quan lãng khách tương lai và cô nàng anh hùng nhân dân, là đều không có học tập kỹ năng nào cả, để cho các bạn thấy được là nếu như không học tập kỹ năng thì cái phần sát thương kỹ năng sĩ quan gây ra cho đơn vị địch là bao nhiêu, để chúng ta lấy một cái cột mốc để so sánh. Sau đó ở bài kiểm thử thứ hai mình sẽ học một kỹ năng tăng cường 15% sát thương của anh chàng cỗ máy tác chiến như thế này. Và bài kiểm thử thứ ba mình sẽ thay vì học cái kỹ năng đó, mình sẽ học cái kỹ năng đặc biệt của cô nàng lữ thần chiến tranh này. Sau đó chúng ta sẽ có 3 cái kết quả để so sánh, để xem sự biến thiên thay đổi của nó ra làm sao. Và sau cái bài kiểm thử này mình sẽ thực hiện thêm một cái bài kiểm thử thứ tư là học tập thêm cái kỹ năng 15% sát thương của anh chàng cỗ máy tác chiến này, và đưa cho các bạn xem phần chiến báo để chúng ta sẽ thấy được ngay cái sự thay đổi có hay không trong cái phần chiến báo đem lại. Và từ đó thì các bạn sẽ thấy được cái hiệu quả như thế nào thông qua cái việc học tập kỹ năng như thế này. Cái phần tiếp theo liên quan đến phần kiểm thử. Ở đây thì mình đã có nhờ một thành viên có tên là Johnson thuộc liên minh NNN đã giúp mình làm cái bài kiểm thử này. Lần đầu tiên xin cảm ơn bạn Johnson đã giúp mình làm bài kiểm thử này. Và chúng ta sẽ cùng xem 4 cái lượt kiểm thử diễn ra nhanh thôi. Mỗi lượt mình sẽ chỉ thực hiện một lần tung ra kỹ năng sĩ quan của anh chàng lãng khách tương lai, sau đó rút các đơn vị pháo binh trở lại và so sánh cái phần chiến báo. Và như các bạn thấy thì trong cái chiến báo đầu tiên là không có một phần kỹ năng nào được học tập cho 2 sĩ quan này cả, thì phần lượng sát thương được gây ra của sĩ quan lãng khách tương lai các bạn có thể nhìn thấy ở đây. Tiếp theo, trong bài kiểm thử thứ hai mình sẽ học tập các kỹ năng cho anh chàng lãng khách tương lai. Và kỹ năng đầu tiên mình sẽ học đó là kỹ năng của lữ thần chiến tranh. Và như vậy các bạn đã thấy được kết quả chiến báo kiểm thử ở đây. Như các bạn có thể thấy là lượng sát thương được tăng lên, của sát thương kỹ năng sĩ quan được tăng lên. Đấy. Lần kiểm thử thứ ba mình sẽ thực hiện thay đổi cái kỹ năng của cô nàng nữ thần chiến tranh bằng kỹ năng của anh chàng cỗ máy tác chiến. Chúng ta sẽ đảo đi một chút và tiếp tục thực hiện với anh chàng Johnson này. Rồi, kéo vào. Và chúng ta có thể thấy được báo cáo chiến đấu đã được gửi về. Như các bạn có thể nhìn thấy là lượng sát thương kỹ năng sĩ quan gây ra ở lượt kiểm thử thứ 3 này không có gì thay đổi so với lượt kiểm thử thứ 2.
và nó vẫn là cái con số đó được tăng lên so với lần kiểm thử đầu tiên. Tức cái khoảng tăng thêm này chính là 15% sát thương mà các bạn đã học được từ hai cái kỹ năng. Như vậy các bạn có thể thấy được ngay rằng là cái kỹ năng của cô nàng nữ thần chiến tranh và của anh chàng cỗ máy tác chiến đều là cộng 15% sát thương. Ok. Rồi tiếp theo thì để minh họa rõ hơn nữa, mình sẽ thực hiện bài kiểm thử thứ tư là kết hợp cả hai cái kỹ năng này lại và bắt đầu thực hiện kiểm thử. Các bạn hãy xem ở đây. Ok, rồi xong rồi, chúng ta hãy cùng xem chiến báo nào. Đó, các bạn thấy ngay chưa? Lần kiểm thử thứ tư mình học tập hai cái kỹ năng này và báo cáo chiến đấu đã cho mình kết quả thực sự là tốt hơn rất nhiều so với ba cái báo cáo chiến đấu trước đây. Lượt kiểm thử thứ tư này, lượng sát thương kỹ năng sĩ quan gây ra là cao hơn cả ba cái lượt kiểm thử trước. Như vậy là các bạn hoàn toàn có thể rút ra được bài học kinh nghiệm cho mình ở trong cái bài kiểm thử này rồi chứ, đúng không? Còn nếu như các bạn vẫn chưa biết bài học kinh nghiệm là gì thì để mình giải thích. Rồi ở đây liên quan đến vấn đề về học tập kỹ năng thì thông thường khi chúng ta lựa chọn kỹ năng sĩ quan để cho các sĩ quan khác học, chúng ta sẽ quan tâm đến việc là kỹ năng đó phù hợp với đơn vị nào. Bằng cái việc là các bạn hoàn toàn có thể theo dõi vào cái biểu tượng xuất hiện ở trên cái phần kỹ năng của sĩ quan đó. Có một số các kỹ năng nó sẽ có các biểu tượng này là sẽ phù hợp cho những cái đơn vị mà được liệt kê trong đây. Còn có những kỹ năng mà nó không liệt kê đơn vị nào thì có nghĩa rằng nó có thể phù hợp cho tất cả các đơn vị. Ví dụ như kỹ năng của anh chàng cỗ máy tác chiến này có thể được học tập cho pháo, có thể học tập cho bộ binh, học tập cho đơn vị xe tăng, trực thăng, xe tăng hạng nhẹ, xe tăng hạng siêu nặng. Bất kỳ một đơn vị lục quân nào đều có thể học được bởi vì nó không yêu cầu cụ thể. Còn có một số các kỹ năng thì nó yêu cầu chính xác những đơn vị đó. Ví dụ như kỹ năng này là chỉ dành cho các đơn vị pháo, dàn phóng tên lửa và pháo chống tăng. Đó. Tuy nhiên trong trò chơi game Warpath này, cái việc dựa vào các biểu tượng bên trên này là chưa đủ để xét về một kỹ năng, mà thay vào đó các bạn cần phải đọc phần mô tả kỹ năng của nó. Ví dụ như thế này là tăng cường độ bền cho các đơn vị xe tăng hoặc trực thăng, thì điều đó có nghĩa là các bạn triển khai cho các đơn vị pháo binh hoặc bộ binh là sẽ không có tác dụng. Còn có những kỹ năng mà nó nói rõ luôn. Ví dụ như kỹ năng này là tăng cường đòn tấn công thường và khi đồn trú trong căn cứ. Các bạn đọc kỹ là khi cái tướng này đồn trú trong căn cứ thì nó sẽ được hưởng thêm dòng tiếp theo. Tương tự như vậy, nếu như mà chúng ta xét về cái kỹ năng của cô nàng nữ thần chiến tranh, chúng ta sẽ thấy là tăng cường sát thương cho cái đơn vị của cái sĩ quan này lên 15%. Và nếu chúng ta chỉ xét mỗi cái câu này thôi thì nó cũng không khác gì cái câu này là tăng cường sát thương của cái đơn vị mà sĩ quan này đang được triển khai 15%, giống y hệt nhau. Được chưa? Vế thứ hai là nếu như mà cái kỹ năng này được triển khai cho những đơn vị trực thăng hoặc là diệt tăng. Đó, diệt tăng hoặc là trực thăng thì giảm tốc độ tải đạn đi 5%. Tức là gì? Nếu như bạn triển khai cái kỹ năng này hoặc là triển khai sĩ quan này cho hai cái đơn vị được liệt kê bên trên này thì hai đơn vị này sẽ được giảm tốc độ tải đạn 5% nữa. Còn nếu như mà bạn triển khai cho đơn vị khác, có nghĩa rằng là cái chữ nếu này nó không xảy ra, mà đã không xảy ra thì nó sẽ không được hưởng cái 5% này. Nhưng mà chúng ta vẫn được cái 15% sát thương này. Thế thì điểm đáng lưu ý ở đây là gì? Như các bạn đang được nhìn thấy, mình học cả hai cái kỹ năng đều có khả năng tăng cường sát thương 15%. Điều đó có thể giúp cho đơn vị pháo binh của mình có thể tăng cường sát thương lên đến 30%. Tại sao? Tại vì đây là kỹ năng dạng đặc biệt. Nó lại hay ở cái chỗ là đây là kỹ năng đặc biệt. Cho nên do nó là kỹ năng đặc biệt cho nên cái ô thứ hai chúng ta sẽ có thể lựa chọn được một kỹ năng tấn công. Còn nếu như các bạn mà là lựa chọn một kỹ năng tấn công rồi thì đến ô thứ hai các bạn sẽ không thể lựa chọn một kỹ năng tấn công khác được nữa để tăng cường được sát thương nữa. Đây chính là điểm mấu chốt của vấn đề. Các đơn vị pháo binh thì chúng ta tăng cường sát thương là chủ yếu, chứ trong nhiều tình huống là chúng ta không thể đừng được thì mới học kỹ năng tăng độ bền hoặc là tăng cường kháng sát thương thôi. Còn nếu như các bạn vẫn có quyền lựa chọn thì chúng ta phải ưu tiên về sát thương dành cho các đơn vị pháo binh chứ. Đấy, cho nên là đã tăng cường được lượng sát thương và nếu như ô thứ hai vẫn học tập được một kỹ năng tấn công khác nữa thì các bạn tự nghiệm ra vấn đề, đúng không? Đó, thì
Hy vọng là thông qua video clip này và thông qua cái phần kiểm thử vừa rồi, các bạn đã có thể thấy được hiệu quả của việc học tập kỹ năng nó đến đâu. Cái thứ hai là chúng ta đã có thêm một cái kiến thức mới trong việc lựa chọn các kỹ năng dành cho các sĩ quan khi triển khai cho các đơn vị khác nhau nhá. Và cái thứ ba là khi học tập một kỹ năng nào, nếu như chưa chắc chắn, các bạn hoàn toàn có thể đem nó ra thử. Các bạn hoàn toàn có thể thử nó ở dạng kỹ năng level 1 chứ cũng không cần phải nâng nó lên level 5. Ở kỹ năng level 1 chúng ta đều có một cái hệ số khá là cơ bản, và cái sự chênh lệch này nó cũng giúp chúng ta nhận ra trong các báo cáo chiến đấu. Nếu như trong trường hợp mà chúng ta vẫn đắn đo thì tự mình có thể thực hiện các bài kiểm thử được mà nhá. Rồi, ok. Nếu như các bạn thấy hay thì xin các bạn một like, share và subscribe channel của mình. Còn nếu như vẫn còn điều gì thắc mắc về việc học tập các kỹ năng thì hãy để lại phần bình luận, chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận thêm. Còn bây giờ, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn. Goodbye.